Quý khán giả đang theo dõi chương trình Thế giới hôm nay để cùng điểm qua các tin tức quốc tế cập nhật. Diễn biến xung đột Đông Âu tiếp tục leo thang khi cột mốc một năm đang đến gần. Trong bài phát biểu trực tuyến qua video mới đây, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky tuyên bố Nga càng tổn thất nhiều ở miền Đông, nước này sẽ càng nhanh tiến tới chiến thắng. Trong khi đó, cựu chỉ huy Nga dự đoán xung đột ở Ukraine sẽ kéo dài ít nhất 4 năm nữa. Giữa lúc tình hình giao tranh ngày một khốc liệt, Nga tăng cường sản xuất tên lửa siêu thanh dao găm Kinzhal với sản lượng chưa từng có để phục vụ cho chiến dịch quân sự đặc biệt. Liên quan đến những động thái của các quốc gia khác bên lề xung đột, Bộ Quốc phòng Anh mới đây nói Nga dùng khinh khí cầu để do thám Ukraine. Mỹ cảnh báo Trung Quốc về lằn ranh đỏ nếu cung cấp vũ khí cho Nga sử dụng trong xung đột ở Ukraine. Cùng lúc, một chuyên gia Mỹ đưa ra lập luận và nhận định rằng Trung Quốc có thể đẩy xung đột Nga-Ukraine thành cuộc chiến toàn cầu đúng nghĩa. Tổng thống Mỹ chuẩn bị công du Ba Lan nhân dịp xung đột Nga-Ukraine tròn một năm, thảo luận việc đưa thêm quân đến quốc gia láng giềng của Nga. Các tin tức quốc tế đáng chú ý khác. Tại Đông Bắc Á, Triều Tiên bắn tên lửa, cảnh báo biến Thái Bình Dương thành trường bắn khi Mỹ, Hàn, Nhật tổ chức tập trận. Ngoại trưởng Mỹ thăm Thổ Nhĩ Kỳ, công bố gói viện trợ nhân đạo mới dành cho quốc gia đồng minh NATO và Syria, những quốc gia hứng chịu thảm họa động đất kinh hoàng. Trong khi đó, Thổ Nhĩ Kỳ thông báo kết thúc tìm kiếm nạn nhân động đất tại 7 trên 9 tỉnh. Thắng Sinner, Medvedev vô địch giải ATP Tottenham Open. Sôi động trận chiến cam đón mùa chay thánh ở Italy. Mỗi ngày một câu chuyện, một hình ảnh đáng chú ý. Hôm nay hãy cùng làm quen một người đàn ông làm thợ cắt tóc ở Ukraine, nhưng có nghề tay trái là thợ săn UAV. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chương trình Thế giới hôm nay ngày 20 tháng 2 sẽ mở đầu với những diễn biến đang hết sức căng thẳng trên chiến trường Đông Âu. Trong video phát biểu tối ngày 19 tháng 2, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky khẳng định lực lượng Nga đã bị tổn thất vô cùng nặng nề ở thị trấn Vuleda thuộc tỉnh Donetsk, miền đông Ukraine. Ông Zelensky nói, tình hình giao tranh rất khó khăn, quân đội chúng tôi vẫn đang chiến đấu. Chúng tôi đã phá vỡ hàng tấn công của Nga và khiến họ chịu tổn thất cực kỳ nghiêm trọng. Nhà lãnh đạo đồng thời khẳng định, nhiều thị trấn và khu định cư ở vùng Donbass đã trở thành chiến địa mà quân đội Nga tổn thất rất nhiều. Các trận giao tranh chủ yếu xảy ra tại Bakhmut, Vuleda, Marinka và Kremina. Họ càng mất nhiều nhân lực, chúng tôi càng nhanh chóng giành chiến thắng và chấm dứt cuộc xung đột này. Tổng thống Zelensky cũng nhấn mạnh rằng quân đội Kiev đã vạch những tuyến phòng thủ mới trong cuộc họp của các chỉ huy gần đây. Theo ông Zelensky, vấn đề lớn nhất hiện nay của Ukraine là nỗ lực giữ quyền kiểm soát thành phố cảng Odessa ở khu vực Biển Đen và cố gắng bảo vệ trung tâm tỉnh Zaporizhia, nơi mà lực lượng Nga đang chiếm đóng một phần. Theo vị Tổng thống, Ukraine đã đạt được những kết quả tốt ở biên giới phía Bắc giáp với Nga và Belarus. Các lực lượng Ukraine đã giành lại nhiều khu vực từ tay quân Nga. Tất nhiên, chúng tôi không thể chia sẻ chi tiết tin tình báo, nhưng tôi muốn cho mọi người biết rằng Ukraine có khả năng dự đoán tình hình và chúng tôi đang dần đạt được mục tiêu của mình, ông Zelensky nói thêm. Trong bối cảnh xung đột ở Ukraine sắp tròn một năm, cựu chỉ huy Nga Andrei Grulyov vừa qua đã đưa ra nhận định rằng cuộc chiến này có thể kéo dài ít nhất đến năm 2027 hoặc thậm chí lâu hơn nữa. Ông Grulyov đưa ra bình luận trên trong một phỏng vấn trên truyền hình. Đoạn trích dẫn này sau đó được ông Anton Grachenko, cố vấn của Bộ trưởng Nội vụ Ukraine, đăng lại trên Twitter. Cụ thể, cựu chỉ huy Grulyov, hiện là thành viên Hạ viện Nga, được hỏi liệu Nga có nên sử dụng một số vũ khí hiện đại cụ thể nào đó trước khi xung đột kết thúc hay tiếp tục chiến đấu với những vũ khí thông thường và kém tiên tiến hơn, như không có GPS hoặc vệ tinh dẫn đường. Vị quan chức trả lời, đừng mong đợi xung đột sẽ kết thúc. Việc chấm dứt cuộc chiến này sẽ mất nhiều thời gian. Tôi dự đoán thời điểm nào đó sẽ rơi vào trong khoảng thời gian 2027-2030, chứ không thể sớm hơn. Chúng ta cần vũ khí hiện đại để giành chiến thắng. Chúng ta cần triển khai chúng ngay cho quân đội. Theo Newsweek, hiện chưa có dấu hiệu nào cho thấy chiến dịch quân sự đặc biệt mà Tổng thống Nga Vladimir Putin phát động ở Ukraine cách đây gần một năm trước khi nào sẽ kết thúc. Một số chuyên gia nói rằng Điện Kremlin đang chuẩn bị tâm lý cho người dân về một cuộc xung đột kéo dài nhiều năm.
Trong khi đó, hãng thông tấn RIA Novosti hôm 19 tháng 2 dẫn lời Giám đốc Tập đoàn Quốc phòng Rostec của Nga, ông Sergei Chemezov cho biết, tập đoàn này đang tăng cường sản xuất các hệ thống tên lửa siêu thanh Kinza, loại vũ khí khét tiếng được Nga sử dụng để tấn công vào các mục tiêu và căn cứ của Ukraine trong chiến dịch quân sự đặc biệt. Ông Chemezov nói, ban đầu Rostec không cần sản xuất số lượng nhiều như thế, nhưng hiện tại chúng tôi đang tăng sản lượng lên. Ông Chemezov nói thêm rằng Rostec sản xuất một số lượng lớn sản phẩm cho Bộ Quốc phòng, đồng thời cho biết thêm mức độ sản xuất đã tăng lên đáng kể, có khi còn gấp 50 lần, chủ yếu liên quan đến đạn dược. Theo các nhà sản xuất, tên lửa của tổ hợp siêu thanh Kinzhan là tên lửa có thể đối đầu với tất cả các hệ thống phòng không và phòng thủ hiện nay, có thể mang đầu đạn hạt nhân và được trang bị tiêm kích MiG-31K của Nga. Liên quan đến vụ nổ cầu Crimea, khởi đầu cho cơn thịnh nộ tên lửa của Nga nhằm vào hệ thống năng lượng của Ukraine kể từ tháng 10, hãng thông tấn TASS hôm 19 tháng 2 dẫn lời Giám đốc Ủy ban điều tra của Nga, ông Alexander Bachikin cho biết, cuộc điều tra về vụ tấn công cầu Crimea đã chứng minh rằng vụ việc này là do các cơ quan đặc biệt của Ukraine thực hiện. Ông Bachikin nói, cuộc điều tra đã chứng minh rằng các cơ quan đặc nhiệm Ukraine đứng đằng sau việc tổ chức vụ tấn công khủng bố trên cầu Crimea. Ông nhắc lại rằng 12 người, bao gồm các công dân Ukraine, Armenia, Georgia và Nga, có liên quan đến vụ tấn công này. Những người này đều đã được xác định danh tính và 8 người trong số họ đang bị giam giữ. Ông Bachikin cho biết, việc nghiên cứu và tìm kiếm bằng chứng ở hiện trường vẫn đang được thực hiện. Tất cả thông tin có sẵn đang được tổng hợp và phân tích để xác định được những người liên quan đến tội ác này. Vụ tấn công cầu Crimea được thực hiện vào sáng ngày 8 tháng 10 năm 2022, khi một chiếc xe tải chở chất nổ đã phát nổ trên cầu, khiến 2 vòng của cầu bị hư hại và 4 người thiệt mạng. Ở một diễn biến đáng chú ý khác, Bộ Quốc phòng Anh hôm 19 tháng 2 nhận định rằng lực lượng Nga dường như đang dùng khinh khí cầu để thu thập thông tin về các hệ thống phòng thủ của Ukraine, đồng thời buộc Kiev tiêu hao đạn dược để đối phó. Trong báo cáo cập nhật tình hình chiến sự mới đây, Bộ Quốc phòng Anh cho biết không quân Ukraine đã phát hiện nhiều khinh khí cầu gần thành phố miền đông Dnipro vào ngày 12 tháng 2. Đến ngày 15 tháng 2, các lực lượng Ukraine tuyên bố bắn hạ nhiều khinh khí cầu trên bầu trời thủ đô Kyiv. Giới chức Ukraine nói những thiết bị này có gắn các bộ phản xạ radar nhằm gây nhiễu hệ thống phòng không của nước này. Báo cáo của Bộ Quốc phòng Anh có đoạn, nhiều khả năng những khinh khí cầu này thuộc về Nga. Chúng có thể là một phần trong chiến thuật mới của Nga nhằm thu thập thông tin về các hệ thống phòng không của Ukraine và buộc lực lượng Ukraine phải sử dụng kho tên lửa đất đối không và đạn dược để đối phó chúng. Các vật thể lạ giống như quả bóng bay cũng đã được ghi nhận ở Moldova và Estonia. Hiện chưa rõ mối liên hệ giữa các vụ việc. Phía Moscow cũng chưa lên tiếng về những thông tin trên. Trong khi đó, gần đây có nhiều lo ngại cho rằng Trung Quốc sẽ gửi vũ khí gây sát thương cho Nga sử dụng ở Ukraine. Giữa bối cảnh đó, Đại sứ Mỹ tại Liên Hợp Quốc Linda Thomas-Greenfield cảnh báo đây là lằn ranh đỏ của Washington. Trao đổi với CNN ngày 19 tháng 2, bà Thomas Greenfield nói Trung Quốc hoặc bất kỳ bên nào có ý định hay nỗ lực cung cấp vũ khí sát thương cho Nga trong chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine đều là điều không thể chấp nhận được. Đó là lằn ranh đỏ. CNN trước đó đưa tin Mỹ đã bắt đầu lo ngại về khả năng Trung Quốc sẽ hỗ trợ quân sự cho Nga. Washington không cung cấp công khai các thông tin tình báo cho thấy sự thay đổi lập trường gần đây của Trung Quốc. Tuy nhiên, giới chức Mỹ đã chia sẻ mối quan ngại này với các đồng minh tại Hội nghị An ninh Munich ở Đức trong vài ngày qua. Đặc biệt, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đã nêu vấn đề khi gặp người đồng cấp Trung Quốc Vương Nghị bên lề hội nghị vào cuối tuần qua. Ông Blinken khuyến cáo Bắc Kinh về hậu quả nghiêm trọng đối với quan hệ hai nước nếu Trung Quốc trực tiếp hỗ trợ các nỗ lực của Moscow trong xung đột. Mặt khác, nhà ngoại giao hàng đầu của Mỹ cũng thừa nhận cho đến hiện tại Trung Quốc vẫn chưa vượt qua lằn ranh đỏ nêu trên. Ở phía ngược lại, ông Vương Nghị cho biết Bắc Kinh kêu gọi Washington hướng tới một giải pháp chính trị cho xung đột, thay vì làm leo thang sự đối đầu quân sự giữa Moscow và Kiev. Trong cuộc phỏng vấn với đài NBC hôm 19 tháng 2, nhà bình luận người Mỹ ông Thomas Friedman cũng đã nhắc đến Trung Quốc khi cho rằng nước này có thể là bên sẽ thúc đẩy xung đột giữa Nga và Ukraine biến thành một cuộc xung đột toàn cầu đúng nghĩa. Nói về quan hệ Trung Quốc và Nga, ông Friedman đưa ra nhận định rằng Bắc Kinh muốn xung đột kéo dài vì điều này sẽ khiến Mỹ bị trói buộc, bởi Mỹ đang đốt cháy tất cả vũ khí và kho quân sự của mình. Ông nói rằng ông nghĩ Trung Quốc sẽ muốn Nga phụ thuộc vào kinh tế của mình, chứ không muốn Nga sụp đổ. Ông Friedman lập luận, đây sẽ là một tín hiệu rất xấu cho đảo Đài Loan nếu phương Tây có thể hạ gục Nga.
Vì vậy, tôi nghĩ Trung Quốc có thể lo ngại về điều đó. Nhưng nếu Trung Quốc làm điều đó, đây sẽ là một cuộc xung đột toàn cầu thực sự. Trung tướng đã nghỉ hưu và là cựu tướng chỉ huy của quân đội Mỹ tại châu Âu, ông Mark Herling, vào hôm 19 tháng 2 cũng đưa ra nhận định rằng Trung Quốc có lợi khi thấy Mỹ tiếp tục hỗ trợ cho Ukraine. Ông nói, giữa lúc Mỹ và các quốc gia phương Tây khác đang cung cấp vũ khí, hỗ trợ tình báo trong cuộc chiến sống còn của Ukraine, Bắc Kinh có thể mở rộng hơn nữa phạm vi chiến lược của mình ở nhiều khu vực bên ngoài biên giới, cùng lúc đó giải quyết các thách thức trong nước. Ông nói thêm, Trung Quốc đang chứng kiến các đối thủ cạnh tranh của mình bị phân tâm. Tương tự, Trung tướng đã nghỉ hưu ông Ben Hauges cũng nói rằng Trung Quốc hiện đang tích cực hỗ trợ Nga bằng cách viện trợ bất chấp việc chịu lệnh trừng phạt. Bắc Kinh biết rõ rằng Mỹ sẽ sẵn sàng gắn bó với Ukraine. Nếu chúng ta không làm điều gì đó với các mối tranh chấp hiện nay, thì chắc chắn sẽ không gây được ấn tượng gì đối với ban lãnh đạo nước này. Thưa quý vị, vào ngày 20 tháng 2, Tổng thống Mỹ Joe Biden sẽ lên đường bắt đầu chuyến công du Ba Lan, quốc gia láng giềng của cả Ukraine và Nga, trong bối cảnh cuộc xung đột ở Ukraine gần chạm cột mốc 1 năm. Theo chia sẻ của Thủ tướng Ba Lan Mateusz Morawiecki, ông và Tổng thống Biden sẽ thảo luận về khả năng tăng số lượng binh lính Mỹ đồn trú ở nước này. Chia sẻ trong một chương trình phát trên đài CBS hôm 19 tháng 2, Thủ tướng Morawiecki nói, chúng tôi đang trong quá trình thảo luận với chính quyền Tổng thống Biden về việc tăng cường sự hiện diện của quân đội Mỹ ở Ba Lan với số lượng nhiều hơn và trong thời gian dài hơn. Tôi biết ơn vì Washington đã gửi hệ thống Patriot cùng các loại vũ khí, đạn dược hiện đại khác. Ở một khía cạnh nào đó, những khí tài này tương đương với sự hiện diện của binh lính. Tuy nhiên, cả hai cần phải được thực hiện song song với nhau. Mỹ đã tăng cường sự hiện diện của quân đội ở Ba Lan trước khi cuộc xung đột ở Ukraine nổ ra và hiện có khoảng 11.000 binh lính Mỹ đang đồn trú luân phiên ở đây. Theo kế hoạch, chuyến công du Ba Lan lần này của Tổng thống Mỹ sẽ kéo dài từ ngày 20 đến ngày 22 tháng 2. Trong khuôn khổ chuyến thăm, ông Biden sẽ gặp người đồng cấp Ba Lan Andrzej Duda cùng các đồng minh Đông Âu để thảo luận về cuộc khủng hoảng ở Ukraine. Cũng trong ngày 19 tháng 2, Thủ tướng Hungary Viktor Orbán cho biết các biện pháp trừng phạt mà Liên minh châu Âu EU áp đặt lên Nga liên quan đến cuộc xung đột ở Ukraine đã khiến nền kinh tế nước này thiệt hại tới 10 tỷ đô la Mỹ. Trong bài phát biểu hàng năm, Thủ tướng Orbán cho biết các biện pháp chống Nga được áp đặt gần một năm trước đã gây ra hậu quả khủng khiếp đối với Hungary. Giá năng lượng cũng như chi phí trong mọi mặt của nền kinh tế đều tăng vọt. Nhà lãnh đạo nhấn mạnh, không chỉ chính phủ, các doanh nghiệp và các hộ gia đình đều đang phải hứng chịu. Theo Thủ tướng Orbán, các biện pháp trừng phạt được cho là nhắm vào Nga nhưng thực chất đang gây tác động nặng nề cho châu Âu. Chúng ta đã không thể làm suy giảm các nguồn tài nguyên của Nga, ngược lại giúp Moscow thu được nhiều tiền hơn khi doanh thu của họ từ năng lượng đã tăng 70%, trong khi nhiều quốc gia châu Âu đang phải gồng mình với giá năng lượng tăng vọt và giá cả lạm phát. Thủ tướng Orbán lâu nay luôn chỉ trích EU, nhiều lần tuyên bố rằng các biện pháp trừng phạt đang gây tổn hại cho khối này nhiều hơn so với Nga. Trong khi đó, Giám đốc của Phòng Công nghiệp và Thương mại Đức DIHK, ông Peter Adrian, vào cùng ngày cho biết cuộc xung đột ở Ukraine sẽ gây thiệt hại cho nền kinh tế Đức khoảng 160 tỷ euro, tương đương 4% GDP vào cuối năm nay. Ông Adrian nói, điều đó có nghĩa là GDP bình quân đầu người ở nền kinh tế lớn nhất châu Âu có lẽ sẽ thấp hơn thêm 2.000 euro. So với nhiều quốc gia khác, công nghiệp là lĩnh vực chiếm tỷ trọng cao hơn trong nền kinh tế ở Đức, bởi lĩnh vực này phần lớn sử dụng nhiều năng lượng. Điều đó cũng có nghĩa là các công ty Đức đã bị ảnh hưởng nặng nề bởi giá năng lượng tăng cao, khi năm ngoái giá đã đạt mức cao kỷ lục ở châu Âu. Ngành công nghiệp của Đức sẽ phải chi thêm khoảng 40% cho năng lượng vào năm 2023 so với năm 2021. Ông Adrian nói, triển vọng tăng trưởng cho năm 2023 và 2024 do đó cũng thấp hơn so với nhiều quốc gia khác. Trong nhiều thập kỷ qua, Đức phụ thuộc vào nguồn khí đốt tương đối rẻ của Nga, giá năng lượng ở nước này đã tăng cao hơn so với Mỹ, quốc gia có trữ lượng khí đốt tự nhiên và cũng cao so với một nước có năng lượng hạt nhân dồi dào là Pháp. Ông Adrian nói thêm rằng giá xăng ở Đức cao gấp 3 đến 5 lần so với Mỹ và giá điện đắt gấp 4 lần so với Pháp. Chuyển sang các tin tức quốc tế đáng chú ý khác. Trước tiên là tình hình tại khu vực Đông Bắc Á, nơi vừa chứng kiến sự leo thang căng thẳng mới. Thưa quý vị, ngay trong sáng ngày hôm nay 20 tháng 2, Triều Tiên đã bắn thêm 2 tên lửa đạn đạo ra ngoài khơi bờ biển phía đông. Cùng lúc đó, người em gái đầy quyền lực của nhà lãnh đạo Kim Jong-un là bà Kim Yo-jong đã lên tiếng cảnh báo lực lượng Mỹ nên ngừng triển khai tập trận quân sự trong khu vực, đồng thời nói rằng Bình Nhưỡng có thể biến Thái Bình Dương thành trường bắn.
Bà Kim Yo-jong vào hôm thứ Hai đã cảnh báo việc Mỹ đang ngày càng triển khai vũ khí quân sự chiến lược của mình trên bán đảo Triều Tiên khi tổ chức các cuộc tập trận không quân chung cùng các đồng minh châu Á vào cuối tuần qua. Đài truyền hình nhà nước KRT của Triều Tiên xác nhận rằng nước này đã bắn 2 quả đạn từ một bệ phóng tên lửa đa năng nhằm vào các mục tiêu cách đó lần lượt là 395 km và 337 km. Các vụ phóng tên lửa diễn ra chỉ 2 ngày sau khi Triều Tiên bắn một tên lửa đạn đạo xuyên lục địa ICBM ra vùng biển ngoài khơi bờ biển phía Tây Nhật Bản. Mỹ sau đó đã tổ chức các cuộc tập trận không quân chung với Hàn Quốc và riêng với Nhật Bản vào Chủ nhật ngày 19 tháng 2. Theo Reuters, Ngoại trưởng Mỹ ông Antony Blinken đã có mặt tại Thổ Nhĩ Kỳ vào tối ngày 19 tháng 2, bắt đầu chuyến thăm chính thức, thể hiện tinh thần đoàn kết với quốc gia đồng minh NATO sau trận động đất kinh hoàng cách đây 2 tuần. Nhà ngoại giao hàng đầu của Mỹ đã đáp chuyến bay xuống căn cứ không quân Incirlik, tỉnh Adana, phía nam Thổ Nhĩ Kỳ. Tại đây, ông Blinken tiếp tục đến các khu vực bị động đất tàn phá bằng trực thăng với người đồng cấp Thổ Nhĩ Kỳ Mevlut Cavusoglu. Trong khuôn khổ chuyến thăm, ông Blinken đã công bố gói viện trợ mới trị giá 100 triệu đô la Mỹ của Mỹ dành cho Thổ Nhĩ Kỳ và cả Syria nhằm ứng phó với hậu quả động đất. Washington trước đó đã cam kết 85 triệu đô la Mỹ viện trợ nhân đạo, đồng thời cử các đội tìm kiếm cứu hộ cùng với vật tư y tế, máy móc tới hai nước này. Đây là chuyến thăm Thổ Nhĩ Kỳ đầu tiên của ông Blinken. Theo kế hoạch, Ngoại trưởng Mỹ sẽ có các cuộc đàm phán song phương tại Ankara vào ngày hôm nay 20 tháng 2, tập trung vào vấn đề gia nhập NATO của Thụy Điển và Phần Lan, vốn vấp phải sự phản đối từ Thổ Nhĩ Kỳ vì Ankara cho rằng hai nước này chứa chấp các phần tử khủng bố. Căng thẳng tiếp tục leo thang sau cuộc biểu tình đốt kinh Koran tại thủ đô Stockholm của Thụy Điển. Thổ Nhĩ Kỳ tuyên bố sẽ không chấp nhận đơn của Thụy Điển và có thể xem xét trước đơn của Phần Lan. Cũng liên quan đến trận động đất kinh hoàng tàn phá Thổ Nhĩ Kỳ và quốc gia láng giềng Syria, sau 2 tuần thảm họa xảy ra, Thổ Nhĩ Kỳ vừa thông báo kết thúc công tác tìm kiếm cứu nạn ở 7 trên 9 tỉnh bị ảnh hưởng bởi động đất. Guardian dẫn lời người đứng đầu cơ quan ứng phó thảm họa Thổ Nhĩ Kỳ AFAD, ông Yunus Sezer trong cuộc họp báo ở Ankara hôm 19 tháng 2 cho biết, tại nhiều tỉnh chiến dịch cứu hộ cứu nạn đã hoàn tất, tuy nhiên các nỗ lực vẫn tiếp tục ở các tỉnh Kahramanmaraş và Hatay, hai khu vực chịu thiệt hại nặng nề nhất. Dữ liệu của AFAD cho biết, cho đến nay Thổ Nhĩ Kỳ đã ghi nhận hơn 41.000 người thiệt mạng vì động đất. Phần lớn quận Parasik thuộc tỉnh Kahramanmaraş, tâm chấn của trận động đất chỉ còn là đống đổ nát với hàng nghìn tòa nhà đổ sập. Hiện lực lượng chức năng đang lùng sục khoảng 40 tòa nhà. Tuy nhiên, hy vọng tìm kiếm thêm những người sống sót gần như bằng không. Trong thánh lễ Chủ nhật cử hành tại quảng trường Thánh Peter, Vatican, Đức Giáo hoàng Francis đã tiếp tục nhắc đến nỗi đau mà người dân Thổ Nhĩ Kỳ và Syria đang hứng chịu từ hai trận động đất kinh hoàng, cùng dâng lời cầu nguyện cho những nạn nhân của cơn bão New Zealand và chiến sự ở Ukraine. Xuất hiện bên ô cửa sổ Vương cung Thánh đường nhìn ra quảng trường Thánh Peter, Đức Giáo hoàng Francis đã có bài giảng trước đông đảo tín hữu. Đức Thánh Cha dành sự quan tâm đặc biệt đến thảm họa động đất ở Thổ Nhĩ Kỳ và Syria, khiến hàng chục ngàn người chết và hàng triệu người đang cần được giúp đỡ. Để thấu hiểu được tình yêu của Chúa Giêsu đòi hỏi chúng ta phải để cho bản thân được đánh thức bằng những gian nan thử thách. Nhắc về điều đó, tôi đặc biệt nghĩ đến nỗi đau của những nạn nhân từ trận động đất kinh hoàng ở Thổ Nhĩ Kỳ và Syria. Hơn ai hết, họ là những người cần nhận được sự yêu thương vào lúc này. Đức Thánh Cha Francis đồng thời cầu nguyện cho an nguy của người dân Ukraine và những người đang bị ảnh hưởng bởi cơn bão lớn ở New Zealand. Hai trận động đất mạnh 7,6 và 7,7 độ Richter cách đây 2 tuần đã làm hơn 46.000 người dân Thổ Nhĩ Kỳ và Syria thiệt mạng, cùng hàng triệu người bị ảnh hưởng. Tại New Zealand, hàng ngàn người được ghi nhận đã mất tích khi cơn bão Gabrielle tấn công vào đảo Bắc ngày 12 tháng 2, gây thiệt hại trên diện rộng. Trong khi đó, trên thảm đỏ lễ trao giải điện ảnh BAFTA, con gái của chính trị gia đối lập với Tổng thống Putin, Alexei Navalny đã lên tiếng chỉ trích chính quyền Moscow. Thông tin được Reuters đăng tải. Daria Navalnaya là con gái của ông Alexei Navalny, một chính trị gia đối lập ở Nga. Cô có mặt tại lễ trao giải BAFTA tối ngày 19 tháng 2 để nhận giải thay cho cha của mình, khi phim tài liệu của ông được vinh danh ở BAFTA năm nay. Phát biểu trên thảm đỏ, cô Navalnaya cho biết gia đình cô đã nỗ lực rất nhiều để cất lên tiếng nói đối lập với chính quyền Moscow. Cha cô đã bị kết án tù vào năm 2022 khi Moscow buộc tội ông lan truyền thông tin sai lệch.
cô Navalnaya nói, chúng tôi đang làm mọi cách để đưa bố ra ngoài và chiến đấu chống lại ông Putin. Nhà báo điều tra Krysto Grozev xuất hiện trong phim tài liệu của ông Alexei Navalny cũng đã bị Nga liệt vào danh sách đen. Cảnh sát Vương quốc Anh đã yêu cầu nhà báo này không nên xuất hiện ở lễ trao giải BAFTA do lo ngại về vấn đề an ninh. Trong khi đó, cuối tuần qua, hàng nghìn người đã đổ xô đến sở thú Ono ở thủ đô Tokyo của Nhật Bản để tạm biệt con gấu trúc Xiang Xiang trước khi con vật được đưa về Trung Quốc. Xiang Xiang chào đời vào ngày 12 tháng 6 năm 2017 thông qua giao phối tự nhiên giữa gấu trúc mẹ Xin Xin và bố Riri tại vườn thú Tokyo. Bé gấu trúc nhanh chóng thu hút sự quan tâm của người dân địa phương. Theo thỏa thuận, Xiang Xiang sẽ trở về Trung Quốc khi tròn 2 tuổi, nhưng kế hoạch này đã bị hoãn do đại dịch Covid-19. Những người tham gia bữa tiệc chia tay Xiang Xiang đều cho biết họ không muốn nói lời tạm biệt với con gấu trúc. Một du khách mặc trang phục gấu trúc chia sẻ, tôi yêu Xiang Xiang, tôi có rất nhiều ảnh của nó, tôi cảm thấy mất mát khi gặp nó lần cuối vào ngày hôm nay. Buổi thăm và chia tay Xiang Xiang chỉ dành cho 2.600 khách trúng vé số may mắn, nhưng một số người hâm mộ không trúng vẫn đến. Một du khách nói, dù không may mắn được gặp và nhìn Xiang Xiang lần cuối cùng, nhưng chúng tôi vẫn đến đây để cảm nhận bầu không khí đó. Việc chia tay Xiang Xiang cũng khiến nhân viên vườn thú Uno tiếc nuối. Họ cho biết Xiang Xiang rất thích ăn táo và họ hy vọng rằng con vật sẽ tìm được một bạn tình phù hợp ở Trung Quốc. Đến với thông tin thể thao, thưa quý vị, tay vợt cựu số 1 thế giới người Nga Daniil Medvedev đã có danh hiệu ATP Tour đầu tiên mùa giải năm nay khi vô địch giải Rotterdam Hà Lan Open. Trận chung kết giải ATP 500 đầu tiên trong mùa Rotterdam, Hà Lan là màn so tài giữa Daniil Medvedev và Jannik Sinner. Sau khi để mất 2 bàn giao bóng và thua ván đầu tiên trước tay vợt trẻ người Ý, Medvedev đã trở lại mạnh mẽ ở 2 ván tiếp theo. Tay vợt hạng 11 thế giới người Nga đòi lại 4 break, mắc ít lỗi đánh hỏng hơn đối thủ, thắng 6-2 và 6-2 để khép lại trận đấu sau 2 giờ 30 phút. Chiến thắng tại Rotterdam nối giành thành tích bất bại của Medvedev trong những lần đối đầu cùng Jannik Sinner. Kể từ mùa năm 2020, cựu số 1 thế giới người Nga đã 5 lần giành chiến thắng trước tay vợt trẻ của Ý, gần nhất là thắng lợi 2-0 tại Viên mùa vừa qua. Danh hiệu ATP Tour đầu tiên trong mùa cũng giúp Daniil Medvedev quay trở lại top 10 thế giới tuần này, vượt qua Hubert Hurkacz và Holger Rune vươn lên đứng thứ 9. Đây là danh hiệu ATP Tour thứ 16 của tay vợt người Nga. Cuối tuần qua cũng chứng kiến bầu không khí náo nhiệt của một số lễ hội trên thế giới, trong đó nổi bật lễ hội hóa trang Carnival Rio de Janeiro, Brazil đang trở nên cuồng nhiệt hơn bao giờ hết khi hàng chục nghìn người hòa mình vào những giai điệu Latin sôi động và vũ điệu samba đầy lôi cuốn trong lễ hội âm nhạc đường phố truyền thống ở Cordal do Batata. Dưới ánh mặt trời ấm áp trong ngày Chủ nhật, dòng người hòa vào những tiết mục đầy sôi động của các ca sĩ, ban nhạc, biểu diễn nhiều ca khúc Latin nổi tiếng của các nghệ sĩ như Jim Bettogin, Martinho Davila và Gal Costa, cũng như nhiều người yêu thích Carnival Rio, Alex Ferro sau khi trải qua 2 năm dịch bệnh. Mong chờ một lần nữa được tận hưởng bầu không khí lễ hội hóa trang lớn nhất hành tinh. Tôi cảm thấy thực sự biết ơn và hạnh phúc khi một lần nữa có mặt tại đây. Chúng tôi được tự do hoàn toàn trong bầu không khí sôi động này. Chủ đề của Carnival Rio năm nay là tinh thần dân chủ, như một động thái đáp trả lại các cuộc bạo loạn từ những người ủng hộ cựu Tổng thống Brazil Jair Bolsonaro hồi tháng Giêng. Phông nền của sân khấu Cordal do Batata cùng dòng chữ quê hương, tái thiết và văn hóa. Khu vực Cordal do Batata được xây dựng năm 1996 bởi các sinh viên nhạc viện và nghệ sĩ Brazil. Carnival Rio diễn ra từ ngày 17 đến ngày 25 tháng 2. Ban tổ chức hy vọng lễ hội năm nay sẽ góp phần khôi phục nền kinh tế của thành phố và quốc gia sau những ảnh hưởng nặng nề bởi dịch bệnh COVID-19. Trong khi đó, người dân thị trấn Ivrea, Piedmont, miền Bắc Italy đã mở màn lễ hội hóa trang vào mùa Chay Thánh năm nay bằng nghi thức truyền thống đầy thú vị, trận chiến cam, nơi những người tham dự hòa mình vào những màn ném trái cây đầy vui nhộn. Sự kiện này bắt nguồn từ thời Trung Cổ và được duy trì cho đến ngày nay. Những người tham gia trong bộ phục trang Trung Cổ với màu sắc rực rỡ, lao mình vào cuộc chiến trái cây không khoan nhượng trên những con đường lát đá cổ kính ở Ivrea. Đây là lần đầu tiên sau 3 năm sự kiện trận chiến cam được tổ chức trở lại kể từ đợt dịch Covid-19, mang đến niềm vui, sự phấn khởi cho người dân và du khách. Tôi thực sự hào hứng và mong chờ lễ hội diễn ra như cảm giác mong chờ Giáng sinh vậy. Chúng tôi đã bỏ lỡ 3 kỳ lễ hội chỉ vì dịch bệnh.
Điều đó khiến cho lễ hội năm nay càng được chờ đợi và mang ý nghĩa rất đặc biệt. Sự kiện bắt nguồn từ một câu chuyện truyền miệng có từ thế kỷ thứ 12, nàng Violetta, con gái của một thợ xây trong thành phố, bị ép gả cho một lãnh chúa độc ác. Để giữ danh dự cho vị hôn phu của mình, nàng đã lén chặt đầu tên hung bạo và giải thoát người dân Ivrea khỏi ách thống trị của hắn. Trận chiến cam là cách người dân trong thị trấn nhắc nhớ về cuộc nổi dậy của nàng Violetta khi ném những quả cam tượng trưng cho chiếc đầu bị chặt của tên bạo chúa. Nó còn mang hàm ý về sự thủy chung khi những thiếu nữ đứng trên ban công thả cam và hoa cho người mình yêu bắt lấy. Đây cũng là một trong những sự kiện để các tín đồ Thiên Chúa giáo chuẩn bị bước vào mùa chay thánh. Trở lại cuộc xung đột Nga-Ukraine, thưa quý vị, cuộc chiến này hiện nay cũng đã chứng kiến cảnh người dân bình thường biến thành những người lính tình nguyện tham gia vào mặt trận. Điển hình là người dân Ukraine, ông Alexander Samsud, 41 tuổi. Khi công việc vào ban ngày của ông là thợ làm tóc, nhưng ban đêm lại là thợ săn máy bay không người lái, tham gia vào việc bảo vệ bầu trời Ukraine cùng với hàng chục nghìn tình nguyện viên khác. Và câu chuyện về người đàn ông này sẽ thay cho lời kết của chúng tôi trong chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Theo một bài viết mới đây được đăng tải trên Reuters, giữa lúc ngày đánh dấu một năm xung đột Nga-Ukraine nổ ra đang đến gần, Ukraine đang ngày càng trở nên thành thạo hơn trong việc bắn hạ tên lửa và máy bay không người lái của Nga. Và ông Samsud tự hào về vai trò của mình. Các thành viên trong đơn vị bảo vệ lãnh thổ của ông, bao gồm một luật sư và một doanh nhân đã hạ gục máy bay không người lái Shahid-136 do Iran sản xuất bằng một khẩu súng máy có từ Thế chiến thứ hai. Ông Samsud nói, tôi là một người rất hạnh phúc bởi vì tôi đang bảo vệ đất nước của mình. Tôi đang bảo vệ người dân Ukraine. Đồng thời, tôi cũng đến tiệm cắt tóc và làm việc với mọi người. Làm công việc mà tôi thành thạo, cắt tóc và nói chuyện với khách hàng. Ông nói rằng, với tư cách là một thường dân, ông chưa bao giờ nghĩ đến việc chạy trốn. Ông Samsud cho biết, trong đêm 29 và 30 tháng 12, đơn vị của ông đã bắn hạ 2 máy bay không người lái trên bầu trời Kiev. Nhóm của ông cũng đã truyền lại những kỹ năng mà họ đã học được cho các đơn vị khác. Khi làm việc trong tiệm tóc, ông Samsud vẫn mặc quân phục kaki khi cắt tóc cho khách hàng. Ông nói rằng ông không muốn nói chuyện với khách hàng về chiến tranh bởi nó là bóng tối, tương phản với ánh sáng trong phần bình yên của cuộc đời ông.